F2P không nạp tiền mà lại còn cầm kinh thì liệu sẽ trông như thế nào nhờ? Và hôm nay mình đã có một quả nick có cái combo nó khá là kỳ lạ các bạn. Thông thường thì có lẽ chúng ta thường hay có cái suy nghĩ đó là vua của một vương quốc ấy, họ phải là một người kiểu rất là ngầu, nạp rất là nhiều tiền là boss, hay chí ít thì họ cũng phải có nạp gói lần đầu. Đằng này không nạp một đồng nào mà lại làm vua của nguyên một vương quốc. Chúng ta sẽ cùng xem liệu vị vua này có gì thú vị nha các bạn. Đó, và vị vua ngày hôm nay của chúng ta có tên là Gà Lá Chanh nha anh em. Và hiện tại đang có sức mạnh là 84 triệu pound. Điểm tiêu diệt là 1 tỷ 466 triệu với một quả ID đó là 47956850. Một quả ID thì mới hơn cái ID của mình đang chơi. Thì có lẽ là bạn này chơi được tầm khoảng 900 ngày anh em. Sức mạnh tối đa từng đạt được là 95 triệu này, chết 9 triệu tư. Đấy, F2P nhưng mà là vua thì cũng phải lòng gương anh em, chết rất là nhiều nhá. Thu thập tài nguyên thì 20 tỷ và hỗ trợ tài nguyên thì 520 triệu. Đúng là vua F2P các anh em ạ, tài nguyên phải giữ lấy mà đánh chứ. Đội quân thì ở đây quả nick của chúng ta đang có đó là 3 triệu 8 nhá. Trong đó thì có 1 triệu 2 là bộ binh, 500.000 kỵ và 800.000 là cung. Còn lại chúng ta có T4 này. T4 thì có khoảng 800, tính cả xe nữa chắc là được khoảng 1 triệu T4 đấy anh em. Dưới này chúng ta có là 57.000 xe T1 để đi farm đỡ sợ móc. Đó, và đang cầm vua nha các bạn. Đây gần đây là mình review nick nào là cũng thấy có vua thôi. Và vua ở đây là vua của Kingdom là 1695 nha. Ở phía trong thành phố này anh em có thể thấy, vâng, đúng là vua F2P khác. Trông thành phố trông toàn thế. Không có tí dắt vàng nào. Ở đây thì bạn đang có đó là tổng cộng 14 cái skin nhà. Mình lại tiếp tục hành trình đi mò kim tìm nhà cam thôi. Không có cái nào anh em ạ. 84 triệu pound. Chơi thì hiện tại đã VIP 15 rồi, 906 ngày, không quá xa so với dự đoán của mình. Và lưu ý là không nạp một đồng nào nha anh em. Đó, không nạp một đồng nào. Bằng chứng là cái đầu Mina ở đây còn nguyên. Đó, ấn vào các bạn sẽ thấy này. Nạp lần đầu thưởng chỉ huy huyền thoại. Đấy, Lilith là rất thất vọng với những người chơi này các bạn. Tạo ra một trò chơi rất là hay nhưng mà không thể nào mà gọi là khều được tiền của mấy ông này. 22.000 để nói lần đầu cũng không nạp đâu anh em. Nhất định không nạp một đồng. Và đây là dàn tướng của một quả nick F2P sau 900 ngày. Khởi đầu chúng ta có ở đây đó là con Tào Tháo 5445. Gần max skill rồi anh em. Recharge max skill luôn. Ở đây thì mặc 4 món tím, 3 món lam và một cái mũ cam. Có con CM ở đây chúng ta có đó là 6 món tím và 2 món cam cũng ngọc trinh. Tiếp tục là Alexander Đại Đế này. CM thì chưa mắc anh em, CM mới chỉ 5544 thôi. AE mắc này. Quan Vũ, ui, 2 món talent nha. Cũng được gần full một set cam rồi. Quan Vũ mắc luôn. Có Artemisia max skill luôn. Và cũng có 2 món cam. Đó, có Haran. Và dưới này chúng ta có SCPO. SCPO 4 món cam rồi. Hạng Vũ 2111 cấp 54. Không hiểu lên cấp để làm gì luôn anh em ạ. Còn gì xong gì max skill này. Saladin không có luôn. Như vậy có vẻ là hết tướng rồi anh em. Nevsky thì sao? Nevsky không lên luôn. Mehmet thì 5524 này cũng ok nhá. Flavius, ui, 5551 các bạn. Đó, các bạn là vua là tướng mới là anh em ăn luôn. 353 tượng Flavius. Cũng hit được khá khá MGE đấy. Như vậy sau 900 ngày chơi, nếu mà bạn không nạp tiền, các bạn lại còn là vua nữa, thì các bạn sẽ mắc được ở đây đó là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 con tướng cam anh em, không kể con tướng AE và 3 con tướng farm. Thực ra với cái mức lên tướng như vậy là ổn nhá. Anh em nếu mà nạp ít ấy, thì cũng chỉ tầm này tướng này các bạn ạ. Và mình sẽ đi soi về hòm đồ nhá. Đây là phía trong hòm đồ anh em nhá. Ui, 6 cái xu chinh phạt này nhất định không mua. Gia Cát Dự là đang chờ một cái skin nhà bộ ở trong shop KVK chinh phạt để mua. Nhưng mà Lilith nói không anh em ạ. Game còn rất ít nha. Tài nguyên thì ở ngoài còn khá nhiều. Đấy, tổng tài nguyên ở ngoài phải gần 7 tỷ. Trong túi cũng còn nhiều nha. Đối với những quả nick F2P như thế này thì thường họ sẽ có những cái bài cày rất là hiệu quả. Tiêu biểu nhất đó là bài cày farm. Tuy nhiên thì cái nick của chúng ta cũng thu thập tới 20 tỷ tài nguyên rồi. Đấy, điều này thì cũng chứng tỏ là cái nick này cũng ít đào game. Nếu mình không muốn nói là gần như không đào game. Tăng tốc thì anh em đang thấy ở trên màn hình đây. Ui, 3.000 cái tăng tốc 3 giờ nhiều thế. 24 cái tăng tốc 3 ngày, rất là nhiều tăng tốc chung nha. Nhưng mà tăng tốc huấn luyện, còn tăng tốc chữa thương cũng ít luôn. Đây là mục tăng mạnh này.
Đó, các búp để đánh nhau cũng ok, không nhiều không ít anh em ạ. Mục thiết bị. Rồi, thiết bị này. Bao nhiêu món cam đây? 4 này, 8 này, 12 này, 16 món cam. Trong đó thì có được là 1, 2 món talent anh em. Vẫn là tỷ lệ trung bình khoảng tầm 8 món thì các bạn sẽ có một món talent nha. Khá là chó đỏ. Rồi chúng ta có là set farm. Cũng có được là 3 set farm tím hoàn chỉnh rồi. Khá là giống nick của mình về số lượng tướng cũng như là về đồ. Mình thì hơn được một chút thôi chứ cũng không hơn nhiều anh em. Đó, cày chay anh em, vậy còn là vua nữa chứ. Thiết bị này. Là vua sướng lắm các bạn, là vua các bạn rất kiểu không sợ bị thằng nào tự nhiên nửa đêm nó móc lốp cả. Còn đây là trong túi đồ. Rồi, cúp huyền thoại này. Cúp tím này. Ui mẹ rương AE 1692 rương. Quả rương này mình có nên mở không ta? Ngứa tay quá. Nhưng mà thôi anh em ạ. Mình thì mình nghĩ là nhiều thế này chắc là bạn cũng muốn tích. Để mai mốt tích lên khoảng 2.000 rương, 3.000 rương chúng ta xin mở ké. 666 rương tướng farm này. Rồi, ở đây mình thấy có 19 cái hộp điền lễ thôi, không biết là max skill hay sao. 76 cái vé bay, đó sẵn sàng bay đi muôn nơi luôn. Nhưng mà là vua đang sướng, mình nghĩ chẳng có lý do gì để bay. 439 cái chọc vàng này. Uầy, F2P anh em ạ. 429 chọc vàng này là cũng có thể là gần được thêm một con nữa rồi đấy. Rồi chúng ta cùng xem là quả nick của chúng ta hiện tại đang sử dụng những đạo quân nào để đánh đồng nhá. Tướng thì không quá nhiều, có lẽ chỉ vừa khít được khoảng 5 đạo anh em ạ. Ai sẽ là đạo đầu tiên được sử dụng đây? Đây rồi. Quan Vũ Leo, CM Haran, Artemisia G, Richard Alex và cuối cùng đó là SCPO Mehmet anh em. Rất là ok. Thì đối với Artemisia G này thì đây là một cặp cung tương đối là trâu, sát thương cũng tốt. Tận dụng cái khả năng trâu bò của Artemisia để làm một con tăng và giúp cho con Di Song Di bắn được nhiều sát thương hơn. Ngoài ra thì cái tương tác của skill 4 của Artemisia kết hợp với skill 4 của con Di Song Di nó cũng khá là lợi hại, giúp cho vị tướng này có thể gọi là gây được cái lượng sát thương diện rộng rất là lớn. Đấy, tuy nhiên ở thời điểm hiện tại thì không còn nhiều người thiết tha với các Artemisia nữa các bạn, tại vì cái đam nó không còn quá cao, cũng như cái chuyên môn của Artemisia thì vẫn là một cái chuyên môn có thể nói là gây khó hiểu nhất ở thời điểm hiện tại. Khi mà các bạn sẽ có 10% gây sát thương mỗi giây lên mục tiêu, nhưng các bạn lại khiến cho mục tiêu gây thêm 15% sát thương kỹ năng trong 3 giây. Tức là nó giống kiểu như là một cái skill chuyên môn của Quan Vũ anh em. Tức là khi các bạn ra skill ấy, đối phương sẽ nhận một ít sát thương, bù lại đối phương lại được thêm một cái chuyên môn Quan Vũ. Nói chung là cũng khá là hên xui với skill này. Tới thời điểm hiện tại thì cũng chưa có một ai có thể khẳng định đó là skill này ngon hay dở cả. Nhưng mà đa số người chơi đầu tư Artemisia, một phần là vì cái vẻ ngoài của vị tướng này rất là đẹp nha anh em. Rồi chúng ta sẽ cùng soi một chút về cái kingdom mà bạn này đang ở nha, 2695. Hiện tại chỉ có duy nhất một liên minh thôi, Neo 6 tỷ 8. Còn lại thì ở dưới chúng ta có 952 triệu này, 800 triệu. Thì tiếp tục là một liên minh xít thấp anh em. Hiện tại thì mới qua 24 thôi, nhìn là biết là hit rương pháo đài mệt nghỉ rồi. Đó, và quả nick của chúng ta đang cầm kinh nên là sẽ ở vị trí R5. Còn ở dàn R4 anh em có thể thấy đó là có một ông 110 triệu pound. Tuy nhiên thì nếu mà với số ID này, với số điểm tiêu diệt, mình cũng không nghĩ đây là một nick bot, mà chỉ đơn thuần là những người nông dân chơi với nhau đã một thời gian lâu rồi và họ đã có được một cái kingdom cho riêng mình nha. Đó, kill point của kingdom này thì mình ra cắt dự là cũng thấp thôi, bởi vì mình nhìn thấy không có ông nào có khả năng chiến cả. Sức mạnh cá nhân này, đó cao nhất thì đang là 110 triệu pound. Còn lại thì cũng là dưới 90 triệu pound thôi. Có mỗi một ông trên 100 triệu pound các bạn. Đây là kỹ năng cá nhân. Cái nick cao nhất hiện tại mới chỉ có 1 tỷ 7. Và cái nick của chúng ta Q 1 tỷ 4. Nhưng cũng nằm ở top 4 rồi. Q point rất là thấp nha anh em. Đấy, những kingdom như thế này khi mà các bạn đánh KVK, kể cả ở seed thấp ấy, thật sự luôn là nếu mà các bạn mà ăn được cái sao liên minh thì rất là khó. Gần như là không có cách nào để các bạn ăn được cái sao liên minh cả. Tại vì điểm tiêu diệt chỉ là 31 tỷ thôi. Nó đánh seed thấp anh em. Thì thường khi mà chúng ta đánh ở những cái cụm KVK seed thấp ấy, các bạn chiến một chút ở kingdom có bot nạp thì các bạn sẽ dễ ăn được cái sao liên minh hơn. Chứ còn những liên minh như thế này thì họ cũng có thể đánh vui vẻ, họ giảm pao xuống thì họ cũng gặp những cái đối thủ như họ ấy. Nhưng mà cũng có khả năng họ gặp một số liên minh có bot thì tỷ lệ thua khá là cao. Rồi, mình sẽ soi một chút về cái mục ưa thích đi. Tại vì mình biết rằng đối với một quả nick như thế này thì chắc chắn là tỷ lệ mà ăn được cái top trong những sự kiện ở server rất là nhiều. Ở đây các bạn thấy đấy này, top 1 sự kiện từ đầu 20 chọc ngon luôn. Đây là top 1 huấn luyện quân đội 20 chọc luôn này. Đó, top 2 thống đốc Thidora này.
Top 1 thống đốc Flavius này, rất là nhiều top nha anh em. Top 1 đua với thời gian 10 nguyên liệu cam này. Khi mà các bạn ở những kingdom chết như thế này ấy, nếu mà các bạn biết chơi thì các bạn lại tiếp tục đó là ăn được nhiều những cái phần quà từ những cái phần quà đua ở những cái sự kiện ở trong kingdom hơn. Nhưng mà đánh KVK thì tỷ lệ thua cũng cao hơn. Thì những kingdom chết như thế này thì luôn là cái đích đến lý tưởng của những người chơi nông dân. Đấy, nhiều người sao nói họ nông dân, còn đối với mình thì mỗi người có một lối chơi riêng và chúng ta cũng còn có cuộc sống ngoài đời nữa, nên là chúng ta có thể tìm những cái vương quốc mà phù hợp với lối chơi của mỗi người. Đấy, quá trời top 1 luôn anh em. Bản thân mình cũng là một người chơi cái đầu ship thấp mà nhìn còn thấy mờ lèm nữa. Đó, quá trời chọc vàng. Nhưng mà quả nick này thì có một cái mà mình nghĩ là cần phải điều chỉnh lại, đó là nếu mà có thời gian farm game ấy thì có còn tuyệt vời hơn nữa. Chứ còn với việc mà farm 20 tỷ tài nguyên thì Gia Cát Dự quả nick này cũng sẽ không đào game thôi. Anh em nhìn đi, quá trời chọc vàng. Nếu mà đào game giống như mình nữa, hoặc là giống như những anh em game thủ ấy, thì chắc chắn quả nick này sẽ còn khủng hơn rất là nhiều cho tương lai nha. Quá trời quà anh em. Rồi ok, như vậy là video review một quả nick kết hợp rất là thú vị giữa vua và F2P của mình đến đây là kết thúc rồi. Một quả nick rất là ngon, cũng như là cái lợi ích của các bạn khi mà chơi ở những kingdom seed thấp ấy đã thể hiện rất là rõ ở trong quả nick của chúng ta. Quả nick gà lá chanh, vâng, rất ngon anh em, ngon như món gà lá chanh vậy. Và nếu các bạn cũng thích ăn thịt gà xé lá chanh, cũng như là các bạn là những người chơi F2P thuần túy, thì đây rõ ràng là một cái tương lai anh em có thể nhìn thấy. Nhưng mà mình khuyên là anh em cố gắng đào game nhé. Và video của mình đến là kết thúc rồi, các bạn đừng quên ấn like và đăng ký kênh. Và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.